xe ha, xài nhiên liệu dầu. Xin chào tất cả mọi người nha. Xin chào tất cả mọi người nha. Rất vui gặp lại mọi người trong video tiếp theo của mình nè. Thì hôm nay xin mời tất cả mọi người cùng ra cánh cổng Dưới Long nha. Đã lâu lắm rồi mình cũng không ra đây mình quay video ở ngoài đây mọi người. Thì ngày hôm nay mình sẽ ra mình quay lại cho mọi người cùng xem ha. Hiện tại ở đây thì có mấy cái chiếc ghe dầu lãi xẹp ở đây nè. Các bạn nhìn nè. Cái chân vịt nữa các bạn. Chân vịt này thường là chân vịt 1 mét mấy không đâu các bạn. Nhìn từ xa nó nhỏ ha. Rồi nhìn gần các bạn thấy rất là to. Lại gần đó các bạn nhìn cái máy với cái chân vịt là các bạn biết liền à. Ở đây người ta xài máy này là máy SKT, máy Isuzu nè. Chiếc này anh xài máy Isuzu, máy này Mitsubishi nè. Bạn thấy chữ Mitsubishi không? Ở bên kia máy KT cũng là Isuzu luôn. Ở đây thì rất là nhiều vỏ máy chạy máy xe. Máy xe nè, máy này máy gì mà nhìn rất rõ nè. Ở đây nhiều loại máy lắm rồi. Máy xe người ta đặt xuống ta làm cái máy chạy để chạy vỏ lãi mọi người. Đây là tàu kéo là thì quyền thoại đây nha. Ra xa có mấy canh vỏ đò. Vỏ đò này thì mọi người xem nè. Nhìn mấy cục máy, nhìn mấy con trâu đen ha. Rất là nhiều cục máy luôn nè. Rất là nhiều luôn, toàn mấy xe không. Mọi người xem, đây mình gần cho mọi người xem nè. Vì nói rõ hơn về máy móc thì mình không gành thôi. Anh em biết thì anh em comment bên dưới cho Long đó nha. Cái láp này rất là dài luôn, nhìn ở trên mình nhìn xuống. Cái láp này dài hơn anh, như là mình phải dài hơn anh bên trái nè. Cái này có 5-6 mét luôn à, 1 mét. Xa quá mình khó can đúng rồi. 2, 3, cỡ 6 mét đó. 60 mét luôn đó. Mấy anh vô lại ú xẹp này mấy anh là phải máy cực kỳ mạnh ha. Anh ủi rất là cần cái lực á, cái máy rất là mạnh luôn. Mọi người xem xung quanh đây. Ở đây cũng có một cái vỏ nè. Xài máy nè. Chúng anh di chuyển cho mọi người xem. Cái tiếng máy đã lắm. Máy này nhìn ngoài mình không biết là máy gì luôn. Cái láp cũng dài nha, láp có 4 mét, 4 rưỡi gì đó. Chút nữa anh hiện máy mình quay mọi người xem. Đây là đi mua đồ giữa hai cái bên trong nhìn ngoài cống đó mọi người. Rồi máy xăng. Bên kia nữa. Đây cũng cục máy bự không. Đây cũng mua đá mua nọ nè. Ta chở ngoài ghe đó mọi người. Đây. Hôm nay chỉ mình quay máy cho mọi người xem thôi ha. Đây có mấy cục máy ngon lắm. Cái này cho mình di chuyển đó nè. Cái này máy gì đây? Máy này hơi nhỏ ha. Đề máy là lên nè. Đây có anh xà lan đậu nè. Nó đề máy đi luôn rồi. Đây xem chị gái nè. Gái cho lùi ra mới hay nè. Đó. Rồi tắt máy luôn. Cái này đi nè. Lùi ra ha. Các bạn nghe tiếng máy đã không? Máy xe ha, xài nhiên liệu dầu. Nó đang lùi ra đó. Đây là Lục Bình rất là nhiều ha.
Quá trời Lục Bình luôn. Đó, đang lùi gà ngon lành ha. Lui xa dữ kìa. Rồi xuất phát. Rồi ok, phát qua chị này, chị ra khỏi cái đống lục bình này cho mọi người xem nha. Rồi dính bọc nữa rồi. Quá trời bọc rồi. Sao ra đây? Nãy để vô dễ giờ ra khó nè. Đó, kỹ thuật hết rồi mọi người. Đó. Hay ha. Quay đầu ra. Tự lên ga luôn hả ta? Hay vậy? Quá trời hay luôn à. Tự nhiên nhấn xuống rồi nó tự lên ga luôn ha. Rồi sao thì chạy tới. Đúng rồi, chạy tới sẽ dễ hơn là lui ha. Rồi, đẩy. Dính bọc rồi, phải tháo bọc ra mới được. Rồi, đẩy. Vẫn chưa được ha. Chưa đi được. Tắt máy tháo bọc đó thôi. Đi luôn. Lục bình này là vẫn còn yếu, chưa đủ độ mạnh ha. Chị vẫn đi được bình thường nè. Đó. Quá trời Lục Bình. Rồi, ra tới ngoài là ngon lành rồi, ra tắt máy luôn. Đâu có nhiều bọc đâu. Nhiều bọc nó gom gì đó hết rồi. Quá trời bọc rồi. Trong Lục Bình nó thấy vậy dơ lắm. Bọc rồi này kia nhỏ nhiều lắm. Chị đang tháo ra ha. Nói chung ra tới ngoài đó là ok rồi, ra tới đó là ra được rồi. Quá trời, chút xíu mà biết bao nhiêu vòng luôn. Chút một luôn.
Rồi ok. Rồi đây coi chỉ đề máy với chạy cái là giật máy ha. Rồi let's go. Rồi bút rồi, hết quay nổi rồi. Rồi ok vậy ha mọi người. Quay lại với cái chiếc này nè mọi người. Đó mọi người xem ha, con máy quá đã luôn. Máy Isuzu này. Đó. SKT. Máy này mới to hơn nè, máy này máy Mitsubishi nè. Nhìn chân vịt thấy ham ha. Còn hồi này có cái dù nè, để ngồi vậy ha. Vừa chạy vừa ngồi đây nè, cho đỡ nắng. Con tàu kéo này trước mình hay đi theo lắm nè mọi người. Trước mình hay nhảy đến đây nè, để đi coi kéo xà lan đồ. Thôi video mình cũng kết thúc ở đây nha. Mọi người nhấn một like, một share và đăng ký kênh cho mình nha, để nhận thật nhiều video mới nhất, cũng như để ủng hộ Long để có động lực đi quay thật nhiều video cho mọi người xem nha. Thôi, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong video sau. Chị gái này chỉ đang làm cho đang định đi ra nè. Mình đi ra nè. Nó đẩy cạn, bị mắc cạn. Chị gái ha, chạy giỏ. Qua đây có chiếc ghe này cô chú này là chuyên gia mình, chứ mình có quay một lần cô chú này rồi nè, cũng đi đánh bắt ngoài gần bờ ngoài biển mà đó nè. Cái video mà đi dưới trời mưa đó mọi người. Đó. Giờ gặp lại nữa nè. Rồi ok, thôi mình kết thúc đây ha. Chào tất cả mọi người nha.